Today we will learn about fruit. Hôm nay cô sẽ chỉ cho tụi con đặt tên các loại trái cây nha. Rồi, đầu tiên tụi con chỉ lắng nghe và không lặp lại theo cô nha. Number 1, banana. Banana. Number 2, apple. Apple. Number 3, crabs. Crabs. Number 4, pear. Pear. Number 5, orange. Orange. And number 6, fruit. Fruit. Rồi, bây giờ tụi con sẽ lắng nghe cô đọc và lặp lại theo cô nha. Number 1, banana. Very good. Number 2, apple. Very good. Number 3, crabs. Crabs. Good job. Number 4, pear. Pear. Very good. Number 5, orange. Orange. Very good. And the last one, fruit. Fruit. Rất là giỏi ha. Rồi bây giờ cô sẽ mời một bạn đứng dậy đọc lại cho cô tất cả các từ này nha. Ok. Rồi bây giờ cả lớp cùng đọc lại theo cô một lần nữa nha. Number 1, banana. Number 2, apple. Number 3, crabs. Number 4, pear. Number 5, orange. And the last one, fruit. Rồi, bây giờ tụi con sẽ nhìn mặt chữ và đọc lại theo cô nha. Rồi, mình sẽ có đọc cho cô nào. Pear. Pear. Orange. Orange. Crabs. Crabs. Apple. Apple. Banana. Banana. Fruit. Fruit. Ok. Rồi bây giờ tất cả tụi con đọc lại cho cô nha. Pear. Pear. Orange. Orange. Crabs. Crabs. Apple. Apple. Banana. Banana. Fruit. Fruit. Ok. Rồi bây giờ cô sẽ cho tụi con nhìn hình và cô sẽ không đọc gì cả. Tụi con hãy cùng kiểm tra lại với cô nha. Number 1, very good. Number 2, good job. Number 3, very good. Number 4, good job. Number 5, beautiful. And the last one, very good. Thank you.